Chào các bạn, hôm nay thì mình xin giới thiệu với các bạn một cái khóa học rất là mới và mình rất là hào hứng với cái khóa học này. Nó sẽ mang lại rất là nhiều điều bổ ích cho không những bản thân mình, những người học mà cả môi trường xung quanh. Cái lý do mà đưa mình đến cái khóa học này nó rất là đơn giản, bởi vì là trong một thời gian ngắn gần đây thì mình có quen với một anh bạn tên là Huỳnh Hữu Tài. Anh là người dịch của cái cuốn sách Blue Ocean Shift, cuộc dịch chuyển đại dương xanh. Thì trong cái cuốn sách này nó nói rất là nhiều về cái việc là những vấn nạn về rác thải ảnh hưởng đến toàn cầu. Và mình thì mình không thể nào mà mình cứu cả trái đất được, cho nên là mình sẽ chỉ có thể làm những cái mà cái thuộc cái kiểm soát của mình. Và trong những cái khóa học của mình có một cái khóa học đó là khóa học bó hoa cơ bản. Mình dùng rất là nhiều giấy, và trong đó có cả những chất liệu giấy ni lông không thể tái sử dụng hoặc phân hủy. Thì mình muốn thay đổi nó, và mình suy nghĩ là nếu mà mình thay đổi nó thì nó vẫn phải mang tính thương mại. Bởi vì nếu mà không thương mại hóa được thì các bạn vẫn quay về lối mòn, đấy là sử dụng những cái chất liệu ni lông rẻ tiền và sẵn có. Và mình cũng tham khảo một số những cái loại giấy trên thị trường, thì các bạn nhìn thấy rất là nhiều loại giấy khác nhau. Thì những cái loại giấy này có đặc điểm là nó rất là trơn, nó không có hoa văn. Cho dù là cái loại này nó có hai mặt khác màu nhau, các bạn nhìn thấy rất là đẹp. Nhưng để tạo được một cái bó hoa mà dùng giấy trơn thì nó sẽ không được đẹp lắm. Vậy thì trong cái khóa bó hoa của mình sẽ nhấn mạnh vào những cái điểm làm cho những cái mẫu bó của mình nó đặc biệt và nó tinh tế hơn một chút. Đấy, ví dụ như thế này, đây là một trong những cái mẫu bó. Hoặc là như thế này, hoa có thể thay đổi các bạn nhé. Đây chỉ là một trong những cái mẫu ví dụ về cái cách xếp giấy thôi. Đấy. Vậy thì lợi ích của cái khóa học này nó thật sự rất là rõ ràng. Các bạn sẽ được học cái cách xếp giấy, cách bó hoa, cách gói hoa, và 100% các nguyên liệu có thể phân hủy hoặc tái sử dụng được. Mình hy vọng là các bạn sẽ đón nhận cái khóa này với một cái mindset rất là tích cực, bởi vì là mình khi mà tạo ra cái khóa học này thì mình tin tưởng là mình có thể góp phần cải thiện cái môi trường sống xung quanh của mình và mọi người. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Hẹn gặp lại các bạn.